Xin chào mọi người, hôm nay thì mình chia sẻ mọi người cách trồng bí bơ trong chậu trên sân thượng theo phương pháp hoàn toàn bằng hữu cơ. Thời gian sinh trưởng cây bí bơ là tầm 80 đến 90 ngày, tùy theo cách chăm mà thời gian thu hoạch có thể chênh lệch nhau vài ngày. Mùa vụ thích hợp để trồng cây bí bơ là mùa hè và mùa đông, mùa mưa vẫn có thể trồng được nhưng mưa ít thôi, mưa nhiều thì cây bí bơ khó đậu trái và nấm bệnh cũng phát sinh nhiều. Để ủng hộ mình thì mọi người nhớ nhấn nút đăng ký kênh miễn phí tại đây, nhấn rung chuông bật thông báo lên để khi mình ra video mới thì mọi người là người đầu tiên xem video nghe. Để trồng cây bí bơ theo phương pháp hữu cơ thì đầu tiên mình cần phải có đất dinh dưỡng. Và đất dinh dưỡng này thì mình phải tự ủ nha. Đất này sau khi mình ủ xong thì mình dùng để trồng cây và dùng để làm phân bón cho cây luôn. Rồi để ủ được những cái thùng đất giàu dinh dưỡng vậy thì mọi người cần chuẩn bị một cái thùng xốp có dung tích lớn, có đục lỗ thoát nước và có nắp đậy. Nếu như mọi người không có thùng xốp thì mọi người có thể thay thế bằng xô chậu gì cũng được nhưng phải đục lỗ thoát nước. Còn không có nắp đậy thì mọi người có thể thay thế bằng bao ni lông cũng được. Và khi đục lỗ thoát nước thì mọi người cũng nên đục lỗ bên hông cách đáy tầm 1 đến 2 lóng tay, tầm 2 cm đó mọi người, để khi nước phân chảy ra thì nó cũng đọng lại trong thùng phân chứ không có chảy ra làm dơ sàn nhà của mình ha. Để ủ được một thùng phân giàu chất dinh dưỡng không bị hôi, không có dòi thì trong suốt quá trình ủ mọi người cần phải làm đúng và đủ. Đầu tiên thì mình cho vào trong thùng phân một lớp đất có độ dày tầm 10 đến 20 cm, tương đương với nửa gang tay hoặc là 1 gang tay cũng được. Tiếp theo thì mình sẽ cho rác nhà bếp vào, tất cả các loại rau củ quả chưa qua tẩm ướp gia vị dầu mỡ thì mình đều đem đi ủ phân được hết. Rồi để cho thùng phân mình nhanh qua một phân ủ không hôi, không có dòi và được diệt sạch mầm bệnh trong thùng phân thì mình có sử dụng đây là nấm đối kháng Trichoderma. Nấm Trichoderma thì có tác dụng cải tạo đất, giúp phân hủy nhanh xác bã thực vật, động vật, phân hủy nhanh các loại phân chuồng. Cứ một lớp đất rồi tới một lớp rác nhà bếp rồi tới một lớp nấm Trichoderma, mình cứ làm như vậy cho đến khi đầy thùng. Mình dùng nấm Tricho thì cái thùng phân mình nó quay mục nhanh lắm, và sau khi ủ xong thì mình trồng cây luôn, không cần phải xử lý lại nha, vì Tricho nó đã diệt sạch mầm bệnh rồi. Đất mình cho vào thùng phân là mình đã trồng cây nhiều vụ rồi, đất này bây giờ cũng hết chất dinh dưỡng rồi, mình cho vào thùng phân mình ủ để cho cái nền đất này nó giàu dinh dưỡng trở lại. Vườn nhà mọi người mà có những cái chậu đất chai cứng bạc màu này, trồng cây nó không còn tốt nữa đó, thì mọi người cho vào thùng phân mình ủ đi, thì cái nền đất mình sẽ giàu dinh dưỡng trở lại thì mình trồng cây nó mới phát triển tốt được nha. Tiếp theo thì mình sẽ cho lá dưa vào trong thùng ủ. Lá dưa thì mình phải chọn lá dưa sạch nha mọi người. Những cái cây dưa nào mà nó đang bị bệnh á, như bệnh phấn trắng xương mai, những cái bệnh mà lây lan đó mọi người, thì mình không có dùng để ủ phân nha. Trong thùng phân mà có những cái lá cây bị bệnh á, thì trong vườn mình nó sẽ lây mầm bệnh từ vụ này sang vụ khác. Những cái cây nào mà bị bệnh thì mọi người nên cắt bỏ, cách ly xa vườn, không nên dùng để ủ phân nha. Tiếp theo thì mình sẽ phủ lên trên lớp lá dưa là một lớp đất. Đất này á, mình đã trồng dưa một vụ rồi mọi người, trồng hết 3 tháng rồi, nhìn nó tơi xốp vậy thôi chứ nó không còn chất dinh dưỡng nữa đâu. Mình trồng cây thì nó cũng không tốt đâu mọi người. Nó tơi xốp là nhờ mình có cho vỏ đậu vào trong đất lúc mình trồng dưa đó. Cái thùng phân mình nó đầy rồi nhưng chưa xong nha mọi người, mình mới ủ có lá cây thôi thì cái thùng phân mình nó chưa có giàu chất dinh dưỡng đâu. Mình đậy lại để cho cái thùng phân mình nó xẹp xuống đi, tầm 1-2 ngày rồi nó sẽ giật xuống, rồi mình lại tiếp tục ủ. Mình lấy cái vật gì nặng nặng đó mọi người, mình dằn lên trên để cho cái thùng phân mình nó đừng có hở nắp ra nha. Sau 2 ngày ủ thì cái thùng phân của mình đã giật xuống vậy rồi. Hôm nay thì mình sẽ bổ sung thêm vỏ tôm để bổ sung thêm canxi cho đất. Hôm trước thì mình chỉ cho vỏ rau củ quả thôi, thì chỉ bổ sung thêm chất mùn cho đất thôi, chưa có canxi nha. Hôm nay mình sẽ cho thêm vỏ tôm nè, rồi ngày mai mình sẽ cho thêm cá nữa. Vỏ tôm thì sẽ bổ sung thêm canxi, còn cá thì sẽ bổ sung đạm cho đất nha mọi người. Với những nguyên liệu có mùi hôi như cá với tôm thì mình sẽ rắc nấm Trichoderma nhiều chút xíu. Nấm Trichoderma này mình rắc dư một chút xíu cũng không sao, nó làm cho phân mình nhanh hoai mục thôi chứ không sao hết nha mọi người. Nấm Trichoderma thông thường thì sẽ có màu trắng, còn cái loại mình đang dùng đây là nhà sản xuất có bổ sung thêm humic. Humic thì nó sẽ giúp cho bộ rễ cây khỏe mạnh, và khi mình ủ phân bằng nấm Trichoderma có bổ sung thêm humic thì nó cũng giúp cho cái thùng phân của mình được giàu dinh dưỡng hơn. Ngoài vỏ tôm tươi ra thì mọi người có thể dùng vỏ tôm luộc hoặc là cá luộc cũng được nha, đừng nêm nếm gia vị dầu mỡ gì là dùng được hết đó mọi người. Thùng phân bây giờ đã đầy rồi nhưng ủ chưa xong nha mọi người. Thùng phân vậy thì cũng chưa đủ chất dinh dưỡng đâu. Mình lại đậy lại, mình chờ thêm 1-2 ngày nữa cho cái thùng phân nó giật xuống thì mình lại tiếp tục ủ thêm.
Từ hôm mình ủ phân tới nay là mình không có tưới một giọt nước nào vào trong thùng phân nha. Rau củ quả sẽ tự tiết ra nước. Cứ một lớp đất, một lớp rau củ quả như vậy thì không có lo là thùng phân mình nó bị khô. Và khi mình xới trộn lên á, mình thấy thùng phân nó bị khô thì mình mới thêm nước. Còn mình thấy cái thùng phân mình nó có độ ẩm rồi thì không cần phải thêm nước nha mọi người. Và trong suốt quá trình ủ thì lúc nào mình cũng đậy kín thùng phân á, mình không cho ruồi nhặn bay vào nè, và mình cũng không cho nước vào luôn. Cái thùng phân mà lúc nào cũng nước ướt chèm nhẹp á, thì thùng phân mình rất dễ bị hôi. Rồi sau khi mình ủ được khoảng 1 tuần thì cái thùng phân mình nó cũng giật xuống còn khoảng hơn nửa thùng. Tiếp theo thì mình sẽ đổ vào đây là bã của thùng phân cá. Thùng phân cá sau khi mình ủ được 1 tháng rồi, mình đã lọc lấy nước rồi, còn lại phần bã đó thì mình cho vào thùng ủ mình ủ. Bã phân cá này thì hàm lượng đạm rất là cao, mình bón cho cây là quá đậm đặc, cây rất dễ bị chết nha. Muốn bón cho cây cái bã phân cá này thì mình phải cho thêm đất vào, mình ủ cho cái bã phân cá này nó mục đi, rồi mình bón cho cây thì cây sẽ phát triển rất là nhanh. Rồi tiếp theo mình sẽ cho đầu cá vào. Mình ủ phân với cá với tôm vậy thì mọi người đừng có lo cái thùng phân mình bị hôi nha. Cứ cá và tôm á, những cái loại nào mà nguyên liệu nào mà nó có mùi hôi thì mọi người cứ cho nhiều nấm Trichoderma một chút xíu, và đừng có để cho cái thùng phân mình bị ướt thì không bao giờ cái thùng phân mình nó bị hôi hết á. Ở đây có một túm giá bị hư nè, mình cho vào mình ủ luôn. Hôm trước mình làm giá có 2 chén đậu thôi mà nhà mình ăn không hết đó mọi người. Mình làm giá đơn giản lắm, nhanh gọn lẹ lắm. Hôm nào mình làm video chia sẻ mọi người cách làm giá nha. Cái thùng phân này nó quá đầy rồi, chắc là mình không ủ thêm được nữa. Ở bên kia mình còn rất nhiều cá và vỏ trứng, chắc là mình sẽ ủ sang một cái thùng khác. Cái thùng phân này mà bây giờ nó có giật xuống thì cũng không được bao nhiêu đâu. Thôi cái lớp này là cái lớp cuối cùng nha. Hồi vừa rồi mình trồng cà chua đó mọi người, trái quá chừng trái luôn thì mình cũng ủ đất ủ phân giống y vậy nè. Mọi người cứ ủ đất ủ phân cho nhiều vô đi, mình trồng cây nó phát triển tốt và sai quả dữ lắm. Rồi ở một cái thùng khác thì mình sẽ cho vào đây là vỏ đậu phộng. Vỏ đậu phộng sẽ có tác dụng làm cho cái nền đất mình được tơi xốp, và trong vỏ đậu phộng thì cái hàm lượng đạm cũng rất là cao. Rồi ở đây thì mình có lá cây khô. Đây là lá cây của cây bông giấy đó mọi người, nó rụng xuống đất cũng nhiều ngày nhiều tháng rồi, mình gom lại mình đem đi ủ thành phân. Cách ủ lá cây khô và vỏ đậu này thì cũng giống như cách ủ lúc ban đầu mình chia sẻ. Cứ một lớp lá cây khô thì một lớp nấm Trichoderma và một lớp đất. Có một lưu ý là khi mình ủ phân với những nguyên liệu khô như vỏ đậu và lá cây khô á, thì sau khi ủ xong mọi người nhớ tưới sơ qua một ít nước để cho cái thùng phân mình nó có độ ẩm thì cái thùng phân mình nó mới nhanh quay mục nha. Vì nấm Tricho sẽ hoạt động tốt trong môi trường đất ẩm nha mọi người. Hoặc là mọi người có thể ủ xen kẽ kiểu như là một lớp lá cây khô, một lớp đầu cá, một lớp rác nhà bếp, một lớp vỏ đậu. Cứ một lớp nguyên liệu khô xen kẽ với một lớp nguyên liệu ướt, vậy thì thùng phân mình cũng không cần phải tưới nước nha. Rồi cuối cùng thì mình sẽ cho một lớp đất thật là dày phủ kín lên hết cái lớp lá cây khô này thì cái thùng phân mình nó mới nhanh quay mục nha mọi người. Phải có đất, phải có độ ẩm thì cái thùng phân mình nó mới nhanh quay mục. Rồi ở một cái thùng ủ phân khác á, cái thùng này nó còn lưng nè, nên mình cho thêm vào đây là một thao cá nữa. Cá này thì mình mua ngoài chợ mọi người. Sau khi người ta bán cá xong thường sẽ có những cái cá vụn như vậy nè. Cứ ủ cá và tôm thì mọi người rắc nhiều nấm Trichoderma vào thì cái thùng phân mình nó sẽ không có bị hôi. Rồi cái thùng phân nào cũng vậy, cứ cái lớp đất trên cùng thì mọi người cho một cái lớp đất thật là dày. Cái lớp đất trên cùng đó phải đảm bảo phủ kín hết những cái nguyên liệu bên dưới thì cái thùng phân mình nó không có bị hôi nha. Thường ở quê có con gà hay là con chuột hay con chó gì nó chết đó mọi người, thì người ta sẽ đào đất và chôn nó xuống đất. Và khi những cái con nó được chôn xuống đất á, thì cái mùi hôi nó không có bay lên trên. Thì ủ phân này cũng vậy á, những cái nguyên liệu nào nó hôi á, thì mình chôn nó xuống đất, mình phủ một lớp đất thật là dày á, thì cái mùi hôi nó không có bay lên trên được. Và trong cái quá trình ủ phân này mọi người cũng không có cần xới trộn gì nhiều đâu. Tầm khoảng gần 1 tháng á, phân nó đã phân hủy hết rồi á, lúc đó mình xới trộn thì cái thùng phân mình nó không có một tí mùi hôi nào hết nha mọi người. Mọi người nhớ đục lỗ thoát nước cho thùng phân, và trong suốt quá trình ủ đừng có cho nước vào trong phân. Và khi ủ thì mọi người nhớ đậy nắp lại thật là kín. Ở đây mình còn rất nhiều vỏ trứng cút nè, nhưng bây giờ mình hết chỗ ủ rồi, một chút xíu nữa mình sẽ ủ sau. Mọi người ủ vỏ trứng cút thì mọi người ủ cũng giống như là ủ vỏ tôm vậy đó. Và đây là thùng phân sau khi mình ủ được khoảng 25 ngày, mình mở ra mình xới lên thì mình thấy phân nó chưa hoai mục hoàn toàn.
Với những cái thùng phân mà nó còn lợn cợn vậy nè, mình nhìn thấy phân đó, nhìn thấy rác bếp, nhìn thấy vỏ tôm, vỏ trứng nó chưa có mục hết thì chưa có bón được nha. Đây là vỏ tôm nè mọi người. Tuy là nó cũng nát ra rồi, nó cũng tơi ra rồi, nhưng mình nhìn thấy nó còn nhìn thấy được, nhìn thấy vỏ tôm mình biết đó là vỏ tôm thì chưa có dùng được nha. Mình nhìn vào trong rác mình biết rác đó là cái gì là mình chưa dùng được nha. Khi nào nó mục nát ra như là đất, như là phân trùng quế luôn thì mình mới dùng được. Trong quá trình phân hủy xác bã thực vật, động vật thì cái thùng phân mình nó sinh ra một cái lượng nhiệt rất là lớn. Lượng nhiệt đó sẽ nóng rất nhiều trong khoảng 10 đến 15 ngày đầu. Còn khoảng 15 ngày trở về sau thì cái lượng nhiệt đó nó sẽ giảm dần. Tầm khoảng 25 ngày thì cái thùng phân mình nó đã không còn nóng nhiều nữa, chỉ còn hơi ấm ấm thôi. Và khi mình sờ tay vào thùng phân mình thấy phân mát lạnh luôn thì mình mới trồng cây vào được, và mình mới đem cái phân này bón cho cây được. Chứ cái thùng phân mình nó còn một chút xíu ấm ấm thôi thì mình cũng không trồng cây vào được nha mọi người. Và đây là thùng đất dinh dưỡng mình ủ được khoảng 40 ngày. Thùng phân bây giờ cũng đã hoai mục hoàn toàn. Mình nhìn nó giống như đất, giống như phân trùng quế luôn rồi đó, không còn thấy rác bếp nữa. Mình sờ tay vào thì thấy thùng phân nó mát lạnh luôn. Bây giờ mình có thể trồng cây trực tiếp vào trong cái thùng đất dinh dưỡng này, hoặc là mình lấy đất dinh dưỡng này làm phân bón cho cây cũng được luôn nha. Trong suốt quá trình ủ phân thì mọi người đừng có để cho thùng phân của mình quá ướt, hoặc là để cái thùng phân mình nó quá khô. Thùng phân quá khô thì phân nó không có quay mục được, còn thùng phân quá ướt thì thùng phân nó sẽ bị hôi. Và nấm Chico sẽ hoạt động tốt và sinh sôi nảy nở nhân đôi mật số trong môi trường ẩm, chứ môi trường khô thì nấm Trichoderma cũng không phát huy được hết tác dụng của nó nha mọi người. Rồi giờ thì mình chia sẻ mọi người cách chèo nhánh cho cây bí bơ. Thường thì cây bí bơ sẽ cho trái rất là nhiều trên thân chính, chèo nhánh cũng có trái nhưng ít thôi. Mình muốn cho cây bí bơ được sai quả to thì mình phải cắt bỏ hết chèo nhánh, mình chỉ giữ lại một thân chính thôi. Với những loại cây mà cho trái trên thân chính thì mọi người không được cắt ngọn nha, vì ngọn bò tới đâu thì trái sẽ ra tới đó. Thân chính của cây bí bơ thì nách lá nào cũng có hoa, không có hoa đực thì cũng có hoa cái. Mọi người thấy đây là cái thân chính nè, mọi người thấy không, có rất nhiều hoa đực và hoa cái. Cái hoa mà có cái trái phía dưới là hoa cái, còn cái hoa mà phía dưới chỉ có cuống thôi là hoa đực. Đây là hoa đực nè mọi người. Cây bí bơ khỏe thì nó sẽ ra đồng loạt vừa hoa đực vừa hoa cái như vậy. Bí bơ thường thì sẽ thụ phấn trái mới đậu, cho nên cây mà ra hoa đồng loạt vậy nè mình mới có hoa đực và hoa cái để mình thụ phấn. Giờ mình sẽ quay từ gốc tới ngọn, mình quay cái thân chính cho mọi người xem nha. Đây là gốc của cây bí bơ nè, mình sẽ hướng về phần ngọn, đi thẳng ra phần ngọn nha mọi người. Thì từ gốc lên tới ngọn mình giữ lại cái thân chính và ngọn thân chính thôi. Có bao nhiêu nhánh mọc trên cái thân chính này mình sẽ cắt bỏ hết. Trên cái thân chính của cây bí bơ này thì hiện tại chưa có nhánh nào hết mọi người. Mọi người thấy có cái nhánh nào mọc ra thì mình cắt bỏ hết ha. Mình giữ lại một cái thân chính nè, ngọn thân chính và hoa lá trên thân chính mình giữ lại hết. Và tùy theo giống bí bơ nha, có giống nó tự thụ phấn được, còn có những giống bí bơ không thụ phấn là nó không đậu trái luôn. Còn cái giống mình đang trồng đây là hầu như mình không thụ phấn đâu mọi người, nó tự đậu trái nha. Còn cái đợt trước mình trồng cây bí bơ mình không thụ phấn là nó không đậu được trái nào luôn. Trái nào được thụ phấn thì sẽ đậu được trái đó. Khi nào mọi người thấy hoa đực, hoa cái nó ra đồng loạt rồi đó thì mọi người lấy nhụy của hoa đực nè, chấm vào nhụy hoa cái, chấm càng nhiều càng tốt nha. 2 hoa đực chấm vào 1 hoa cái cũng được. Nếu như hôm nào không có nhiều hoa đực thì 1 bông hoa đực mình chấm cho 2 bông hoa cái cũng được nha. Khi thụ phấn thì mọi người lấy phấn từ nhụy hoa đực phủ phấn sang nhụy hoa cái càng nhiều càng tốt. Cái dàn bí này mình trồng để nhà ăn thôi, mình không có dự tính làm video nên mình không có quay từ đầu tới cuối như những video trước. Cho nên hôm nay cái đoạn nào mà mình không có quay thì mình cố gắng truyền đạt làm sao cho mọi người dễ hiểu nhất nha. Rồi mình cũng thường xuyên cắt bỏ bớt lá vàng, lá hư để tạo độ thông thoáng cho vườn, thì vườn cũng đỡ bị sâu bệnh hơn. Cây bí thì bộ rễ nó cũng khỏe lắm, ít có bệnh dưới bộ rễ, nhưng cây bí thường hay bị bọ trĩ hút chích lên trên lá, làm cho cái lá bí và ngọn bí bị xoăn. Cái dàn bí này từ hôm mình trồng tới nay mình chưa có phun bất cứ loại thuốc nào hết mọi người, cho nên mọi người thấy cái bộ lá nó te tua hết trơn không. Mình có phòng sâu bệnh trên cái bộ lá thì cái bộ lá nó đẹp, nó mướt lắm, nó không có bị te tua như vậy đâu. Nhưng do cái vườn mình nó xa nhà, cái chỗ mình trồng cái dàn bí này không có cái bình phun thuốc. Rồi để phòng bọ trĩ làm xoăn ngọn trên cây bí thì mọi người có thể dùng chế phẩm sinh học BOB.
Rồi phân bón thì mình lấy cái phân mình tự ủ tầm 7 đến 10 ngày mình bón cho cây một lần. Với cái dạng bí bơ này thì mình không có dùng phân NPK vì những cái chậu đất này mình đã ủ đầy đủ chất dinh dưỡng rồi. Và nếu như cây bí bơ nhà mọi người nó không chịu ra quả hoặc là nó ra quả quá ít á, thì mọi người bón thêm cho mình một ít phân NPK thì cây bí bơ của mình nó dễ ra hoa, dễ đậu quả và sai quả hơn nha. Và loại phân NPK mọi người dùng cho tất cả các giai đoạn luôn thì mọi người chọn cái loại phân NPK có hàm lượng là 20-20-15, mình có để bên góc phải màn hình đó mọi người. Và phân này thì mọi người dùng cho mình 1 đến 2 gam pha với 1 lít nước. Cây con thì mình dùng 1 gam pha với 1 lít nước, còn cây trưởng thành và cây lớn, cây có trái rồi thì mọi người dùng 2 gam pha với 1 lít nước nha. Thường mình trồng những loại cây lấy trái là mình có dùng phân NPK đó mọi người. Riêng cái dạng bí này mình không dùng phân NPK là do nó xa nhà mình quá. Nhà mình thì tuốt trên bến xe mà cái vườn bí này nó nằm ở dưới cầu Rồng á. Từ trên nhà mình đi xuống đây thì cũng mất khoảng 20 phút. Con mình thì nó học ở dưới đây nè. Thỉnh thoảng mình đưa con đi học thì mình ghé đây mình chỉ tưới nước thôi. Và có sẵn những cái thùng phân ủ sẵn đó thì mình bón cho cây thôi chứ mình không dùng thêm phân NPK nữa. Bây giờ cái dàn bí này nó cũng chín già rồi, già lắm rồi, lá nó cũng khô nhiều nè mọi người. Bây giờ mình sẽ thu hoạch bí luôn nha. Mấy bữa nay chỗ mình mưa quá chừng mưa cho nên bí nó nứt khá là nhiều nè mọi người. Mưa liên tục nhiều ngày như vậy trái bí mình nó ngậm nước no thì nó rất dễ bị nứt. Một tay quay một tay hái, không có dùng kéo cắt đâu mọi người ơi. Cái trái nào mình bẻ đứt cuống ra thì một hồi mình đem vô mình nấu trước. Cái trái bí già sao mà cái cuống nó cứng quá chừng luôn á. Mình dùng hết sức mà bẻ nó không nổi luôn nè, phải đè cái cuống vô trong cái chậu mới bẻ được. Từ hôm mình trồng dàn bí này tới nay mình ăn bí hơi bị nhiều mọi người. Ngày nào mình nấu canh với bí là tụi nhỏ con mình nó ngán nó không ăn nữa, mà mình thì mình dễ ăn lắm, ngày nào mình cũng ăn bí hấp mình cũng ăn được. Cái dàn bí này nó sai quả là nhờ cái đất trồng mình tốt, mình ủ đầy đủ chất dinh dưỡng trong đó. Rồi cái chậu trồng cây của mình nó to nữa. Lúc mới trồng cây mình không biết là mình mua toàn chậu nhỏ, trồng cây nó không tốt mọi người. Sáng mà tưới nước là buổi trưa cây nó héo rồi, nó bị thiếu nước, thiếu đất ăn lắm. Sau này biết rồi mình đổi sang chậu lớn mình trồng cây nó tốt lắm mọi người, cây nó đủ đất ăn, nó phát triển tốt lắm. Những cái cây nào mình trồng trong chậu nhỏ thì mọi người thấy nó chậm phát triển, thấy rõ luôn. Mình trồng bí bơ mình muốn trái to thì một dây bí mình để khoảng 4 trái thôi, 4 tới 5 trái thôi thì trái bí nó rất là to. Nó đạt trọng lượng tầm 700-800 gram đến 1,2 kg. Còn như mình thì mình để tự do nha, cho nó ra trái tự do luôn. Một cây nó có tới 10 trái, 10 mấy trái luôn á mọi người. Riêng bí bơ thì mình thích trái bí bơ nhỏ nhỏ vậy thôi, mình không thích trái bí bơ to đâu. Bí bơ nhỏ thì nó đặc ruột luôn, nó không có hạt luôn đó mọi người. Mình hay ăn bí hấp nguyên trái nguyên vỏ luôn, cho nên khi hấp thì mình thích trái bí nó nhỏ nhỏ vậy nè, mình hấp một lần nguyên trái vậy đó. Một ngày mình ăn khoảng 3 trái vậy đó mọi người. Cây bí bơ này mình trồng khoảng 1,5 tháng là cây bắt đầu có trái, và tầm 2,5 tháng đến 3 tháng thì mình bắt đầu hái trái ăn từ từ được rồi. Mình ăn tới đâu hái tới đó. Trái bí nó già trên cây, mình để trên cây khoảng 3,5 tháng cũng không sao nha mọi người, trái bí càng già càng ngon. Khi mình hái trái bí xuống mình để trái bí cả tháng ở trong nhà cũng không sao, không cần bỏ tủ lạnh cũng không sao hết đó mọi người. Bí thì mình trồng nhiều rồi mọi người, mình trồng cũng đủ thứ giống hết á, nhưng mà mình thấy cái giống bí bơ nè, bí hạt dẻ, bí mặt trời, 3 cái giống bí này là ăn ngon nhất luôn đó mọi người. Sắp tới thì mình sẽ trồng thêm nhiều giống bí mới nữa, những giống bí nhập khẩu á, cái giống nào ngon thì mình sẽ làm video chia sẻ để mọi người cùng trồng nha. Hôm nay thì mình sẽ hái hết một phía bên này thôi, còn phía bên kia thì mình sẽ để lại cho con trai mình hái nha. Hồi sáng nó đi học nó đã dặn mình rồi, mẹ hái một bên thôi, còn một bên là mẹ để cho con hái. Mình trồng bí bơ mình cho nó ra trái tự do đó thì nó sẽ có rất là nhiều cái trái nhỏ nhỏ vậy nè. Nhìn nó nhỏ vậy thôi chứ ngon lắm mọi người. Bên trong nó đặc ruột, nó có màu cam đậm đẹp lắm. Rồi giờ mình sẽ cắt bí ra cho mọi người xem bên trong. Đầu tiên thì mình sẽ cắt mấy trái bí nhỏ này trước.
Với trái bí nhỏ này thì mọi người đoán thử xem coi cái hạt của trái bí này nó nằm ở đoạn nào. Không có một miếng hạt nào luôn mọi người. Với những cái trái to thì còn có được 1-2 hạt, còn mấy trái nhỏ này hầu như là không có hạt luôn. Thường thì mình trồng cây mình cũng không có để lại hạt, không có để lại giống mọi người, mình toàn mua hạt giống mới hết á. Hồi chiều giờ mọi người theo mình đi trồng bí chắc cũng đói bụng rồi ha. Bây giờ mình vào bếp nấu món bí hầm dừa rồi mời mọi người ăn cùng với mình luôn nghe. Để làm món bí hầm dừa thì mình chỉ cần bí và nước cốt dừa thôi thì cái nồi bí hầm dừa của mình cũng rất là ngon rồi. Nhưng hôm nay nhà có sẵn khoai lang nè thì mình bỏ thêm vài củ khoai lang nữa. Rồi ở đây mình dùng thêm đây là nửa ký nước cốt dừa ép đặc, mình ép từ trái dừa khô ra đó mọi người. Và ở đây là 50g gồm có bột bán và bột khoai. Bột bán bột khoai này thì nó cứng lắm, trước khi nấu thì mọi người nên ngâm trước khoảng 2 tiếng đi, khi mình nấu thì cái bột khoai bán nó mềm ra mới ngon được nha. Nấu cái món này thì nó nhanh dữ lắm, mọi người chờ mình thêm chút xíu nữa nha. Chờ mình nấu xong rồi ở lại ăn cùng với mình, chứ mọi người về hết trơn, một mình ăn cái nồi này không có hết. Rồi mình cho hết tất cả mọi thứ vô nè, khoai lang, bí đỏ, bột bán, bột khoai mình cho hết vào nồi. Rồi mình nêm vào đây là một ít muối, một ít đường. Mình nêm theo khẩu vị gia đình mình nha, nêm giống như nêm canh vậy đó. Rồi mình thêm nước lọc vào đây, mình thêm cho cái lượng nước nó xăm xắp mặt bí hoặc là qua mặt bí một chút xíu là được rồi. Rồi mình cho vào nồi là một ít nước cốt dừa, mình chỉ cho một ít thôi nha, cho khoảng 1/4 cái tô lúc nãy thôi. Còn lại thì mình chừa lại đó, khi nào cái nồi bí hầm dừa mình nó chín rồi đó thì mình mới đổ nước cốt dừa vô. Mình cho nước cốt dừa vô sớm quá thì cái nồi bí hầm dừa mình nó không có béo ngon đâu mọi người. Sau khi mình cho hết mọi thứ vào trong nồi rồi thì mình sẽ bật lửa lên, mình nấu cho đến khi bí và khoai lang mềm. Cái món bí hầm dừa này mẹ mình nấu ngon dữ lắm nha mọi người. Ngoài bí và khoai lang ra thì mẹ mình còn cho thêm mít nè, rồi chuối chín nữa. Mít thì mẹ mình dùng mít nghệ chứ không có dùng mít giòn như bây giờ. Và chuối chín thì mình dùng chuối xiêm nha. Rồi mình nấu khoảng 20 phút thì bí và khoai lang đã mềm thì mình sẽ cho hết cái nước cốt dừa vào. Mình nêm lại thấy còn hơi lạc muối, mình cho thêm một chút xíu muối nữa. Mình cho nước cốt dừa vào xong mình thấy cái nồi bí mình nó sôi lăn tăn trở lại thì mình sẽ tắt lửa luôn. Đừng có nấu lâu quá, nước cốt dừa nó sẽ không còn béo ngon nữa. Cái món này mình nấu như là kiểm, nấu giống như là chè chuối vậy mọi người, nhưng mà mình không có bỏ đường nhiều, vì cái món này thường mình sẽ ăn với cơm. Rồi giờ mời mọi người ăn bí hầm dừa cùng với mình nha. Ngon lắm mọi người, bí đỏ thì nó bùi dẻo, thêm nước cốt dừa béo béo nó ăn ngon lắm luôn. Video tới mình chia sẻ mọi người cách trồng dưa hấu hắc mỹ nhân từ khâu làm đất, ươm hạt và chăm sóc bón phân cho đến khi thu hoạch. Dưa hấu hắc mỹ nhân là một giống dưa ngon, kháng bệnh tốt, rất đáng để trồng. Mọi người chờ mình thêm 1-2 tuần nữa mình sẽ có video chia sẻ rất chi tiết. Rồi video của mình tới đây cũng dài rồi, mình hy vọng là mọi người sẽ thích video hôm nay cũng như là thích cách chia sẻ của mình. Mọi ý kiến đóng góp và thắc mắc thì mọi người hãy để hết dưới phần bình luận, mình sẽ dành thời gian sớm nhất để trả lời. Mình xin cảm ơn tất cả mọi người đã dành thời gian xem hết video. Hẹn gặp lại mọi người trong những video mới đầy đủ và chi tiết hơn.